bay như không tránh được từ trong lòng bất kỳ giây phố nào. Chạy thật nhanh qua cánh rừng là loạt hành quân đang đổ vào, và bây giờ tập trung cho pha cuối cùng, việc bơm đàn rơi thêm hô sâu. Người đấu tranh vì tinh thần và người đấu tranh vì sinh tồn, người đứng lên vì không còn điều gì để đấu tranh ngoài linh hồn. Người muốn mang về tin mừng và được quấn quanh nhiều tin đồn, là gió trong ngày quay về như đã từng an mây ở trên đầu. Đi qua ngục tù, xông pha địch thù, băng qua nghìn trùng, đi trong đêm phong ba mịt mù, vượt qua trong gai chập trùng, nhưng đôi chân không ai ngập ngừng khi xung quanh tim ta nằm vùng, nên không lo giao tranh tầm gần. Chiến thắng khi chúng ta đương đầu với những khó khăn âm thầm, những cố gắng trong thâm tâm và cùng với bao thăng trầm, vì bốn phương luôn là nhà chờ đón ta quay về. Một